em ở giữa là lồng ngắn đấy ạ, là em gốc Phú Thọ. Đêm hôm qua 10 giờ đêm mà em vẫn ché đấy. Xin nhắc lại, em lồng đấu ở giữa là gốc Phú Thọ, chim già lên phần đến 95%. Đêm hôm qua 10 giờ đêm em vẫn ché. Nay ngày thứ ba, không biết là 17, 18 tháng 10 đấy. Em gốc Phú Thọ ở giữa rồi. Cánh như máy, ché tiếp lắm, nhạy ché lắm. Chim của Khải Vân Đình nhé. Một lần nữa xin nhắc lại, đây là chim của Khải Vân Đình.